gắn cái cặp nẹp sườn CNC. Này là CNC nhôm nguyên khối. Này thì mình gắn lên là mình gắn lại ốc vinh bình thường thôi. Bây giờ mình gắn lên luôn. Này, trên xe là vinh thì nó như thế này. Mình tháo cái ốc vinh ra. Cái chỗ này khi mình gắn vô á thì nó sẽ, cái này nè nó hay bị vướng chỗ này, thì mình nới cái ốc này ra, mình vẽ nó qua thôi. Còn trên xe mình thì mình vẽ qua sẵn rồi. Đó. Mình có thể gắn lại ốc vinh, gắn lại ốc vinh bình thường. Mình muốn nổi hơn thì mình gắn cái ốc titan. Xe mình thì mình gắn cái ốc titan. Đó, gắn lên thì nó như zin bình thường. Gắn sang một bên kia thì cũng vậy. Bên này thì mình cũng tháo ra. Bên này thì mình cũng gắn như zin thôi. Mình gắn là ốc zin hoặc là ốc mình thì mình thay ốc titan cho nó có màu xíu. Đó, như vậy là xong rồi. Này là cặp nẹp zin trên xe. Xong mình thảy lên á, nhìn nó bắt mắt hơn, nó sáng chiếc xe lên. Nẹp này thì bên mình có nhiều màu đỏ, màu vàng, màu xanh,